May the sound of this bell penetrate deep into the cosmos. Even in the darkest spots, living beings are able to hear it clearly, so that all suffering in them cease, understanding come to their heart, and they transcend the path of sorrow and death. Ba nghiệp lặng than tình gửi lòng theo tiếng chuông, cơm lộ một giọt rưới lên xuân về trên khắp mọi miền núi sông. Tiếng chuông huyền diệu đưa về nhất tâm. Chùa Pháp Vân nằm tại số 16 đường Lê Thúc Hoạch, Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh. Hiện đang giữ 3 kỷ lục Việt Nam, gồm thứ nhất là tượng Bồ Tát Quán Thế Âm nghìn tay, nghìn mắt ở thế đứng bằng đồng cao nhất Việt Nam. Thứ hai là cặp kỳ lân bằng đá hoa cương lớn nhất Việt Nam, qua bàn tay thợ thủ công đục đẽo, tạc ra tượng với những đường nét tinh xảo, chân thực, vừa mềm dẻo vừa mạnh mẽ. Thứ ba là bộ kinh Bát Nhã Tâm Kinh bằng tiếng Việt do Thiền sư Thích Nhất Hạnh dịch, được khắc lộng vào bộ cửa bằng gỗ sao lớn nhất Việt Nam. Kính thưa đại chúng, chúng ta đang ngồi trên một miếng đất rất là linh thiêng. Đây là chùa Pháp Vân. Ngày xưa khi mà chùa này mới được thành lập, tức là vào năm 1964, tôi là người vẽ kiểu chùa, và ngôi chùa được gọi là ngôi chùa lá, tại vì lập bằng lá, và diện tích của cái chùa này nó lớn bằng 4 lần về phía này và về phía sau. Chùa Pháp Vân là căn cứ của trường thanh niên phụng sự xã hội ngày xưa. Cái lớp đầu tiên, cái lớp huấn luyện đầu tiên đào tạo cán bộ thanh niên phụng sự xã hội là khai mạc vào năm 64, và chùa Pháp Vân cũng là cái nôi, là cái nơi sinh của dòng tu Tiếp Hiền. 6 người Tiếp Hiền đầu tiên được thọ giới ở chùa này, và dòng tu Tiếp Hiền mà cái bản chất là 14 giới hiện bây giờ đã trở thành một dòng tu quốc tế, có mặt trên 30 nước. Hồi đó, thầy muốn xây tại mảnh đất này một ngôi chùa bằng lá cho giống chùa của dân nghèo mình. Thầy đưa hết tiền dạy học ở Đại học Văn khoa của thầy và số tiền lương dạy học ở trường Columbia, Hoa Kỳ cho thầy Lưu Phương để xây ngay một ngôi chùa bằng tre, lá vào cuối năm 1965. Trước đó, thầy đã giao cho bác Trịnh Sâm và thầy Thanh Văn đi tìm đất. Họ đã tìm mua được khoảng đất 4 mẫu tại Phú Thọ Hòa này. Thầy Nhất Hạnh và thầy Động Bổn vẽ kiểu, thiết kế để xây chùa. Thầy Đồng Bổn còn huy động sinh viên của trường thanh niên phụng sự xã hội tham gia đúc gạch, xây móng, đào giếng và tự tay xây tường, dựng vách, lớp lá.
để trang trí, làm bàn ghế, trường kỷ, thậm chí làm chánh điện, bàn thờ, thầy Nhất Hạnh đều dùng tre, mây. Chùa xây xong, thầy Nhất Hạnh đặt tên cho chùa là Pháp Vân. Thầy giải thích với các học trò, Pháp Vân là tên một trong những ngôi chùa đầu tiên có mặt trong lịch sử đất nước Việt Nam. Giờ đây, tất cả sinh viên của Thanh niên Phụng sự xã hội từ 3 điểm khác nhau được quy tụ về trong khuôn viên chùa Lá, Pháp Vân. Trong khi chờ đợi chùa hoàn thiện các dãy nhà lợp tôn làm nhà nghỉ, phòng học, nhà bếp, vân vân, nhiều sinh viên phải ngủ tạm trong chánh điện hoặc cắm lều ngủ ngoài sân. Thầy Nhất Hạnh cũng về đây thường trú và có cơ hội làm quen với từng sinh viên. Trường Thanh niên Phụng sự xã hội lúc đó giống như một đứa bé bị cha mẹ bỏ rơi, đẩy ra ngoài trong một đêm mưa gió bão bùng. Lúc đó, thầy nghỉ dạy lớp dự bị ở Đại học Vạn Hạnh và triết học Đông Phương tại trường Đại học Văn Khoa để dồn hết thì giờ và năng lực vào công trình xây dựng trường thanh niên Phụng sự xã hội. Chương trình ngày quán niệm mỗi tuần ở chùa Trúc Lâm do thầy khởi xướng trước đó cũng được dời về đây. Khi chùa Lá Pháp Vân vừa xây xong, thầy quyết định cho 6 anh chị em chúng tôi làm lễ thọ 14 giới tiếp hiện. Để chúng tôi khi chưa xuất gia được thì giữ giới tiếp hiện tại gia, nên vẫn phải giữ ít nhất một ngày tu học chánh niệm 24 giờ. Đúng ngày trăng tròn tháng 2 năm 1966, trong chánh điện chùa Lá, thầy Nhất Hạnh đã tổ chức lễ truyền giới tiếp hiện cho 6 thành viên đầu tiên để thành lập chúng chủ trì của dòng tu tiếp hiện. Đó là các chị Phan Thị Mai, Cao Ngọc Phượng, Phạm Thúy Uyên và các anh Đỗ Văn Khôn, Nguyễn Văn Phúc và Bùi Văn Thanh. Mỗi người tiếp hiện, mỗi thành viên của dòng tiếp hiện phải là một cột trụ, phải là một nguồn cảm hứng. Cái màu nâu, cái màu áo nâu nó tượng trưng cho sự khiêm cung. Khi mà chúng ta khoác lên cái áo màu nâu, chúng ta phải chứng minh được rằng chúng ta là một người khiêm cung. Cái màu nâu ở Việt Nam nó là màu của nông dân, nó là màu của khiêm nhường. Và màu nâu cũng là màu của sức mạnh, đại hùng đại lực, sức mạnh thầm lặng. La force tranquille, im lặng nhưng mà rất là hùng tráng. Và khi mình mặc lên chiếc áo nâu của người xuất gia, mình phải biểu trưng, mình phải cho được cái tinh thần đó, một cái đức khiêm cung. Mình không cho mình là hơn người, mình không có cho mình là có quyền hơn những người khác. Mình có cái sức mạnh tâm linh, và sức mạnh đó nó không ồn ào gì hết, nó rất là im lặng. Đó là ý nghĩa của màu nâu. Và người tiếp hiện cư sĩ cũng vậy, khi mặc lên chiếc áo tiếp hiện cư sĩ màu nâu là cũng mang theo tinh thần đó, mang theo tinh thần của khiêm cung, mang theo sức mạnh của sự im lặng. Dòng tu tiếp hiện dựa trên 14 giới tiếp hiện mà nền tảng là giới Bồ Tát truyền thống. 14 giới tiếp hiện biểu hiện nếp sống của người tiếp hiện là mỗi năm các vị tiếp hiện phải thực tập ít nhất 60 ngày tĩnh tu, trung bình là 90 ngày. Mỗi tuần họ đều về đây để cùng tụng giới với nhau trong ngày quán niệm. Tại sao thầy Thích Nhất Hạnh lại lấy tên cho một dòng tu mới của mình là tiếp hiện? Chữ tiếp á, nó có nhiều nghĩa. Cái nghĩa đầu tiên của nó là tiếp nhận, to receive. Mình tiếp nhận từ tổ tiên tâm linh cái giáo pháp nhiệm màu, cái hạt giống của tuệ giác để làm vốn liếng. Cái đó là
tiếp nhận, to receive. Và vì vậy cho nên cái việc làm đầu tiên của người tiếp hiện là phải tiếp nhận cho được. Ví dụ như thầy thính chuông, mình có thể học được cách thính chuông của thầy. Mình chỉ cần quan sát là mình có thể tiếp nhận được. Mình tiếp nhận được từ buộc, từ tổ, từ thầy, từ những người đi trước mình. Và nhiều khi những người tới sau mình mà đã tiếp nhận trước, và mình phải bắt chước những người đó, mình phải tiếp nhận từ những người trẻ hơn mình, những người tới sau mình. Nên vấn đề tiếp ở đây có nghĩa là tiếp nhận, to receive. Và đây là gia tài. Đây là gia tài mà mình phải tiếp nhận. Cái gia tài này không phải là tiền bạc, không phải là ruộng, không phải là châu báu, mà là gia tài của chánh pháp. Thành ra cái sự học hỏi, cái sự hành trì là một quá trình tiếp nhận. Mình phải có mặt đó để tiếp nhận. Và khi đã tiếp nhận rồi thì mình tiếp nối được. Tiếp nối ai? Tiếp nối Bụt, tiếp nối tổ, tiếp nối thầy, tiếp nối tổ tiên. Và nếu mình muốn tiếp nối cho được thì mình phải tiếp nhận cho được. Tiếp nhận cái chí nguyện và cái hành trì của Bụt, của tổ, của thầy. Cái nghĩa thứ ba của chữ tiếp là tiếp xúc. Trước hết là tiếp xúc với cái hiện tại mầu nhiệm, cái sự sống mầu nhiệm đang có mặt trong mình và xung quanh mình. Tiếp xúc với sự sống. Và mình phải có mặt đó mới tiếp xúc được. Chim hót, thông reo, hoa nở, địa đàng. Tiếp xúc như vậy để được nuôi dưỡng, để được chuyển hóa, để được lớn dậy. Và tiếp xúc đây cũng là tiếp xúc với những cái nỗi khổ, niềm đau. Những nỗi khổ, niềm đau ở trong tự thân mình và những nỗi khổ, niềm đau có ở trong cái hoàn cảnh, gia đình, xã hội của mình. Tiếp xúc như vậy để có thể hiểu được những cái nỗi khổ, niềm đau đó của bản thân và của xã hội. Rồi mình mới biết được cái gì mình cần phải làm và cái gì mình không có nên làm để có thể chuyển hóa những cái khổ đau đó. Tiếp xúc là to be in touch. Tiếp nối là to continue. Tiếp nhận là to receive. Chữ hiện nó trước hết nó có nghĩa là cái gì nó đang có mặt, cái hiện tại. Và tiếp xúc trước hết là tiếp xúc với những cái gì đang xảy ra trong giây phút hiện tại. Chữ hiện có khi dịch là kiến, nó có khi dịch là hiện, gọi là hiện pháp, là những cái gì đang xảy ra trong giây phút hiện tại. Có khi dịch là kiến pháp, là những cái gì mình đang trông thấy trong giây phút hiện tại. Những cái khổ đau hiện thực trong cuộc sống là những cái của mình đang thấy và mình phải tiếp xúc. Mình không được ở trong cái tháp ngà của sự tưởng tượng, của lý luận, của chủ thuyết. Mình phải thực sự tiếp xúc với cái sự thật, với những mầu nhiệm của sự thật. Mình có khả năng tiếp xúc với những cái gì đang thực sự xảy ra, cho nên mình mới thực tập được cái gọi là hiện pháp lạc trú, Drista Dharma Sukha Vihara. Hiện pháp lạc trú là pháp môn của mình, sống an lạc, sống hạnh phúc từng phút giây trong giây phút hiện tại. Chữ hiện có nghĩa là bây giờ, thực tại, trong giờ phút hiện tại. Chữ hiện này cũng có nghĩa là thực hiện, nó làm ra, làm cho nó trở thành ra cụ thể, làm cho nó thật sự có mặt. Cái sự tu chứng của mình chẳng hạn, nó cũng là thực hiện, cũng có nghĩa là tu chứng. Cái ước mơ của mình, cái chí nguyện của mình là đạt tới tự do. Mình không có muốn sống cuộc đời hề lụy, nô lệ. Mình muốn có tự do. Tại vì chỉ có tự do mới đem lại hạnh phúc thật sự. Cho nên mình muốn xé toan những cái lưới giam hãm mình,
vẫn có tự do. Trong đó có sự đam mê, có sự hận thù, có sự ganh tị. Mình không có muốn bị kẹt vào những cái lưới đó, nó quấn mình, cho nên mình muốn thoát ra. Như nai thoát bẫy sập, chạy chơi khắp bốn phương, tỳ kheo đệ tử buộc, thánh thời là như thế. Nhưng vị xuất gia thực tập như những con nai, vượt thoát những cái bẫy sập, tung tăng chạy nhảy khắp bốn phương. Đó là cái kinh rất là ngắn trong A Hàm. Thì thực hiện trước hết không phải là xây cất một cái cơ sở, dầu là Viện Phật học ứng dụng châu Âu, nó chưa phải là sự thực hiện quan trọng nhất. Thực hiện đó là sự tu chứng. Thành ra chữ realization là tiếng Anh có thể dịch được cái chữ tu chứng. Và cái đó là cái chủ đích, cái hướng đi, cái chính của người tu là phải thực hiện cái tự do. Mình là người xuất gia, mình là người cư sĩ, mình là đệ tử của Bụt. Mình không muốn sống cuộc đời hệ lụy, ràng buộc. Mình muốn có tự do thì mình phải có công phu thực tập. Chính cái công phu thực tập hàng ngày đó là cái giá trị của vị hành giả. Nó giải phóng cho mình. Mình không có vướng vào danh, mình không có muốn vào lợi, mình không muốn kẹt vào một cái địa vị, mình có đi tìm một cái địa vị, một cái uy quyền. Cái mình đi tìm là sự giải thoát, là cái tự do. Cái đó là realization. Cái đó là thực hiện. Tiếp hiện thì chữ hiện đó nó có nghĩa là thực hiện. Và mình có thể thêm vào một cái nghĩa khác cho chữ hiện, tức là làm cho nó khế cơ, làm cho nó hợp thời, làm cho nó thích hợp với cái xã hội ở đây và bây giờ. Cái đó là hiện đại hóa. Mà hai cái chữ tiếp hiện nó có nghĩa như vậy thì làm sao mà dịch ra tiếng Anh cho được, thành một chữ cho được. Cho nên mình phải ráng chịu thôi, phải dùng tiếng Việt thôi. Vì vậy cho nên khi mà dịch ra tiếng Anh thì phải dùng tạm cái chữ order of interbeing. Vì vậy cho nên nếu mình không phải là người nói tiếng Việt thì mình cũng phải tìm hiểu cho được hai cái chữ này. Hai chữ này nó cũng có gốc Hán Việt. Và mình biết được cái nghĩa của hai cái chữ đó, tức là mình biết được cái bản chất của dòng tu tiếp hiện, và mình biết được cái hướng hành trì của dòng tu tiếp hiện. Dòng tu tiếp hiện chuyên chở giáo lý của Thầy về việc không theo phe trong một cuộc tranh chấp. Nguyên tắc của trường thanh niên phụng sự xã hội là không dính tới các thế lực chính quyền và chính trị, và vì vậy không thể nhận phụ cấp của chính quyền. Người ta có thể thấy rõ ràng sự trung lập về chính trị vừa là điểm mạnh nhất, nhưng cũng là điểm làm thanh niên phụng sự xã hội gặp nhiều nguy hiểm nhất. Dòng tu tiếp hiện được lập ra như một phong trào kháng chiến tâm linh. Cả trăm sinh viên trẻ của trường thanh niên phụng sự xã hội lúc đó đều mong muốn thọ giới tiếp hiện. Trong khi chờ đợi, họ được làm những thành viên của chúng đồng sự, cùng thực tập 14 giới tiếp hiện, nhưng chưa được chính thức thọ giới. Cả hai chúng chủ trì là 6 vị vừa được thọ giới, và cả trăm người chưa được thọ giới là các tác viên xã hội năng nổ, hết lòng đem lý tưởng của đạo Bụt áp dụng vào đời sống hàng ngày. Họ yểm trợ lẫn nhau trong việc kết hợp đời sống tâm linh vào hoạt động xã hội. Trong các buổi họp, các buổi hội thảo của tất cả các khối, từ giáo dục qua phổ triển, đều được bắt đầu bằng những phút tĩnh tâm, thực tập hơi thở chánh niệm và cầu nguyện. Nhờ vậy, họ đã khôi phục được sự tươi mới, sáng suốt và đặc biệt là luôn giữ được sự bình tĩnh trong những ngày khó khăn của bom đạn chiến tranh, của không khí nghi kỵ
sợ hãi, hận thù bao trùm của cả hai phe lâm chiến. Chủ nhật kỳ trước thầy có cái chuyện 5 người tác viên trường thanh niên phụng sự xã hội đã bị bắn ở trên bờ sông Sài Gòn. Họ chỉ muốn đi phụng sự thôi, họ chỉ muốn hiểu và thương thôi. Vì vậy cho nên họ đã ghi tên vào trường thanh niên phụng sự xã hội và họ đã trở thành những tác viên của trường thanh niên phụng sự xã hội. Ở trong một cái tình trạng chiến tranh và tranh chấp như là tình trạng của nước Việt Nam hồi năm 65 thì chúng ta gặp rất là nhiều nguy hiểm. Chúng ta thấy tình trạng anh em một nhà giết nhau với những cái vũ khí đem từ bên ngoài tới, với những cái ý thức hệ đem từ bên ngoài tới. Và nhờ có cái tuệ giác có buộc, ta thấy rằng ta không có thể chấp nhận được cuộc huynh đệ tương tăng này, cho nên chúng ta muốn đứng lên trên và chúng ta ôm lấy cả hai bên. Nhưng đó là một cái thái độ rất là nguy hiểm. Tại vì trong một cuộc chiến tranh như vậy, nếu mà mình theo về một phe thì ít nhất là mình được cái phía đó, cái phía lâm chiến đó che chở. Còn nếu mình không theo phe nào hết á, thì mình có thể là đối tượng của sự tấn công, của sự tàn hại của cả hai phe. Mà chính Phật tử Việt Nam, những người trẻ trong cái phong trào thanh niên phụng sự xã hội Việt Nam thời đó đã dám đứng vào cái tư thế đó, là không theo phe, đứng lên trên để ôm lấy cả hai bên, hai phía. Tại vì vậy cho nên vừa bị phía bên này đàn áp, giết hại, vừa bị phía bên kia đàn áp, giết hại. Và bên nào cũng nghĩ rằng là mình đi theo bên kia và không có thái độ dứt khoát. Cái lòng mình là cái lòng không có muốn chứa chấp hận thù. Cái lòng mình là muốn ôm hết tất cả anh em của cả hai phía. Cho nên mình mới đi theo con đường lý tưởng đó. Và ban đêm họ tới, họ bắt mình, họ dẫn mình ra bờ sông, họ hỏi coi thử mình có thiệt là từ cái phong trào thanh niên phụng sự xã hội không. Mình nói có. Và họ bắn mình. Họ nói tôi phải bắn anh. Trong 5 người đó có một người sống sót, tại vì họ tưởng chết rồi, nhưng mà người sống sót đã về kể chuyện lại. Chúng ta thấy sự nghi kỵ, sự hận thù nó tràn lấp, và người ta dán những cái nhãn hiệu vào nhau, chụp mũ nhau, và người ta nhắm vào những cái nhãn hiệu đó và người ta bắn. Mình phải là người cộng sản, hoặc là mình phải là người chống cộng. Mình không có quyền là cái gì khác nữa trong cuộc tranh chấp như vậy. Một là anh theo cộng sản, hai là anh theo phe chống cộng. Anh không có quyền từ khước. Và khi mà anh mang cái nhãn hiệu cộng sản thì anh sẽ bị bên chống cộng bắn vào tim. Họ bắn vào cái nhãn hiệu nhưng mà anh chết. Còn nếu anh theo cái phe chống cộng thì anh mang một cái nhãn hiệu chống cộng, người ta bắn vào cái nhãn hiệu chống cộng đó và anh chết. Là biết bao nhiêu người chết oan vì cái nhãn hiệu. Mình là những người không muốn mang nhãn hiệu, mình đứng vượt lên trên, mình cũng bị bắn như thường, tại mình bị nghi ngờ là theo bên phía bên kia. Thì trong thời gian mà đang được hướng dẫn ở đấy, học tập ở đấy, 2 năm ở đấy, thì ở đây xảy ra rất là nhiều tai nạn. Ngay khi sư ông còn đấy đó, người ta là ném ở trong cái chùa lá đó. Sư ông ở trong một cái phòng nhỏ, chúng tôi ngủ quanh đó, người ta đã ném lựu đạn vô trong chùa rồi. Hôm đó thì chỉ có một người bị thương rất là nặng. Ném lựu đạn 2-3 lần. Mà khi mà tôi học xong năm thứ nhất đó, tôi đi thực tập ở trên Thủ Đức đó, trên Gò Dầu đó, thì bên phía Việt Cộng là vô nói rất rõ ràng là mẹ anh không được về đây, mẹ anh không được về đây, vùng này vùng của chúng tôi, mẹ anh về đây, chứ đồng bào chưa cần mẹ anh, thì họ cho mình làm, mình về. Nhưng mà cách đó một tuần sau đó, thì ở tại Thủ Đức trên ở bên cuối đó, là anh em chúng tôi bị 8 người bắt đi. Thì bây giờ sau này tung tích cũng không biết ở đâu hết đó. Bây giờ không biết ở đâu. Thân nhân họ cũng yêu cầu được làm sao tìm ra tung tích, nhưng mà chịu.
hai bên đều phải giấu cả, mình đâu biết. Dạ. Một cái vụ đó là giết 5 người nhưng mà chết 1 người thôi. Có một người nhảy xuống. Một người nhảy xuống sông. Dạ. Sông Sài Gòn, bờ sông Sài Gòn. Ở Bình Phước đó. Trước những cái chết như vậy đó, của bạn bè mình đó, thì bản thân mình bị đe dọa. Nó sợ thì có sợ, nhưng mà hình như nó nuôi dưỡng thêm cho cái tinh thần của mình đi lên. Nó không bị suy giảm cái tinh thần, cái lý tưởng của mình, hình như nó nuôi cho mình lên. Thì chúng tôi gắn bó với nhau là nhờ những cái đó đó. Sau được 40-50 năm với nhau là nhờ những cái trường hợp như vậy. Nước mắt, mồ hôi, nước máu chảy cùng nhau rồi thì bao giờ mà mình quên được hết. Nhờ những cái đó mà nuôi dưỡng mình đó. Đi vào là vì có cái tâm nguyện là khi mà tôi đang ở ngoài Từ Hiếu và tôi đang làm đó thì tôi đọc cái cuốn sách mà một người bạn tôi họ tặng tôi quyền là chắp tay nguyện cầu cho bố của Trạng Hiền, thì từ đó tôi đọc cái bài Ruột Đau 90. Trong bài Ruột Đau 90 rất dài lắm và đã cứu trợ sống tu bồn được chục năm 64, và mấy cái bài có nhiều bài thơ rất hay và làm tôi cảm động của tâm thương. Tôi nói cái thân của mình đây là chẳng qua là thân nhỏ, bây giờ mình phải làm những việc lớn, do đó tôi thôi thúc và đã xin ở ngoài Huế đi phương pháp vào đây để gặp sư ông và tham gia cái trường này cùng với anh em ở đây. Tôi nghĩ rằng cuộc chiến tranh này nó vô nghĩa, và tôi nghĩ rằng là cái câu tình thương là lại sống mà ông Thủ tướng Uy Ấn Độ đã đưa ra từ lâu rồi, và tôi nuôi dưỡng cái câu đó, và tôi nghĩ là phải đem cái tâm lực đó mà cộng tác và giúp đỡ cho dân tộc Việt Nam thoát khỏi những sự đau khổ đó thôi. Đó là một cái thao thức, cái lòng tham muốn của chúng tôi, chứ chúng tôi không nghĩ đến vấn đề vật chất. Vì ý thức được cái sự đau khổ đó, cho nên khi mà được thiền sư Thích Nhất Hạnh, tất nhiên là hồi đó là còn vị thượng tọa trẻ và đã đem những cái đầu bầu nhiệt huyết mà đã hy sinh cho tất cả cho Việt Nam mình như vậy, thì lòng chúng tôi cũng nôn nóng và cộng tác tham gia. Đó là một cái tâm huyết của chúng tôi đối với con đường phụng sự xã hội hôm nay. Hoạt động xã hội này gặp rất nhiều trở ngại, chết chóc, nhưng mà bạn bè bị lũ đạn, bị chết chóc bên này bên kia đều giết không biết bên nào, mà bị mất mát nhiều lắm. Ngay những cái các ngôi mộ bây giờ đứng còn 8 người cũng chưa tìm ra, mà trong đó các tu sĩ Phật giáo họ đi đến với cái tâm niệm không có sợ chết, mà với cái lòng thao thức muốn để cho tất cả mọi chúng sanh trong Việt Nam này để thấy rằng cái sự đau khổ của mình chúng để hòa đồng vào cái tư tưởng đó, để cho nên chúng tôi nhờ thiền sư Nhất Hạnh là cái người hướng dẫn chúng tôi để đi con đường này để mà độ chúng sanh. Đó là một cái sự thao thức chung của người thanh niên thời đó. Mùa xuân năm 1966, tiến sĩ George McTernan Cahin, nhà sử học và cũng là giáo sư chính trị học của trường đại học Cornell, mời thiền sư Thích Nhất Hạnh sang Hoa Kỳ để giảng dạy về Phật giáo Việt Nam hiện đại tại khoa chính trị học về Đông Nam Á của trường mà ông đang phụ trách. Chính giáo sư Robert Spen Brown, giáo sư thần học ở trường đại học Felix Dickinson, New Jersey, trong Ủy ban Liên đại học thảo luận về chính sách ngoại giao Hoa Kỳ, cùng với Chủ tịch Ủy ban là giáo sư Douglas Fitzgerald Dow, đã đề nghị giáo sư Cahin chính thức viết thư mời thầy Nhất Hạnh. Toàn bộ chi phí chuyến đi do nhóm liên đại học của trường Cornell đài thọ. Thầy quyết định đi theo lời mời với mong muốn có cơ hội nói rõ cho thế giới biết rằng dân Việt Nam không muốn chiến tranh, mong muốn hai bên ngồi lại để thương thuyết, tìm giải pháp cho hòa bình. Thiền sư Thích Nhất Hạnh lúc bấy giờ nghĩ rằng đến nước Mỹ kêu gọi các cường quốc trên thế giới đừng dùng Việt Nam làm chiến trường để tranh giành ảnh hưởng bằng cách sử dụng ý thức hệ cũng như bom đạn đổ xuống đầu người dân Việt Nam bé nhỏ lương thiện. Thầy đã xác định rõ ràng táo bạo của mình là sẽ đến Bắc Mỹ để vận động dư luận trong lòng nước Mỹ và các nước châu Âu, kêu gọi lương tâm với trí thức và nhân quyền lên tiếng can thiệp chấm dứt cuộc chiến tranh tàn bạo tại Việt Nam. Một ngày trước khi lên máy bay,
Ngày 11 tháng 5 năm 1966, thầy ngồi lại với thầy Thanh Văn, lúc bấy giờ đang là giám đốc trường thanh niên phụng sự xã hội, cùng các vị trong ban giám đốc trường để căn dặn với lời hẹn 3 tháng sau thầy sẽ quay về. Bài thơ dặn dò thầy để lại cho các học trò của mình là tất cả tâm nguyện, lý tưởng, tình yêu thương nhân loại của thầy, là ngọn đuốc của con đường hiểu và thương của thiền sư Thích Nhất Hạnh. Xin hứa với tôi hôm nay, trên đầu chúng ta có mặt trời và buổi trưa đứng bóng, rằng không bao giờ em thù hận con người. Dù con người có đổ chụp trên đầu em cả ngọn núi hận thù, tàn bạo đầy ải em vào hang sâu tủi nhục, em vẫn phải nhớ lời tôi căn dặn: kẻ thù chúng ta không phải con người, xứng đáng chỉ có tình xót thương. Vì tôi xin em đừng đòi điều kiện, bởi không bao giờ oán hờn lên tiếng đối đáp được sự tàn bạo con người. Có thể ngày mai trước khuôn mặt bạo tàn, một mình em đối diện, hãy rót cái nhìn dịu hiền từ đôi mắt, hãy can đảm dù không ai hay biết, và nụ cười em hãy để nở trong cô đơn, trong đau thương thống thiết. Những người yêu em dù lênh đênh qua ngàn trùng sinh diệt vẫn sẽ nhìn thấy em. Tôi sẽ đi một mình, đầu tôi cúi xuống, tình yêu thương bỗng trở nên bất diệt. Đường xa và gặp ghềnh muôn dặm, nhưng hai vầng nhật nguyệt sẽ vẫn còn để soi bước cho tôi.